Một mẩu bánh được thả xuống nước, đàn cá tiến lại gần, mà không biết mình đã bước chân vào một cái bẫy. Nhưng điều gì khiến một sinh vật cảnh giác trong tự nhiên lại tự đưa mình vào nguy hiểm? Trong tự nhiên, săn đuổi trực tiếp không phải lúc nào cũng là lựa chọn tốt. Con mồi thường nhỏ hơn, nhanh hơn và chỉ cần một tín hiệu rất nhỏ để biến mất. Một cú lao hụt không chỉ là mất năng lượng, nó là một lần bị lộ, và một khi bị lộ, cơ hội tiếp theo gần như bằng không. Trong nhiều môi trường, thất bại không chỉ đồng nghĩa với đói, nó đồng nghĩa với việc bạn không còn đủ cơ hội để thử lại. Chính vì vậy, thay vì đuổi theo con mồi, một số kẻ săn mồi chọn cách khác. Chúng không tăng tốc, không tạo áp lực, chúng biến mất khỏi hệ thống cảnh báo của con mồi, và từ đó, một chiến lược xuất hiện. Không phải truy đuổi, mà là khiến con mồi tự tiến lại gần. Nhưng chiến lược này không hề dễ hơn. Để dụ được con mồi, kẻ săn mồi phải hiểu nó ở một cấp độ rất khác. Không chỉ biết nó ăn gì, mà biết nó tin vào điều gì. Biết thứ gì kích hoạt phản xạ của nó, và biết chính xác khoảnh khắc nó sẽ hành động. Nếu thành công, chúng gần như không tốn năng lượng, không rượt đuổi, không giằng co. Nhưng nếu thất bại, không có đuổi lại lần hai. Chỉ có im lặng và một cơ hội đã biến mất. Tệ hơn, trong nhiều trường hợp, một lần thất bại cũng đủ để lộ vị trí. Trong tự nhiên, chỉ cần lộ ra một lần, bạn có thể lập tức trở thành con mồi. Đây không phải là con đường dễ hơn, đây là một dạng đánh đổi. Ít di chuyển hơn, nhưng mỗi lần ra tay không được phép sai. Nếu quan sát đủ lâu trong tự nhiên, bạn sẽ nhận ra một điều khá lạ. Những kẻ săn mồi hiệu quả nhất không phải lúc nào cũng là nhanh nhất. Chúng không cần rượt đuổi, không cần áp đảo. Chúng chỉ cần khiến con mồi tự đi sai một bước, và mọi thứ bắt đầu từ cách con mồi nhìn nhận thế giới. Trong bóng tối, một con bướm đêm gần như không nhìn thấy gì. Nó không dựa vào mắt, nó lần theo mùi. Với nó, pheromone là đường đi, cứ theo mùi đó là sẽ gặp đúng đối tượng. Và chính điều đó bị lợi dụng. Một số loài nhện bolas không giăng lưới, không rượt đuổi. Chúng treo mình trong bóng tối, giữ một sợi tơ nhỏ với giọt keo ở đầu và phát ra mùi giống hệt con cái. Ở đâu đó trong đêm, một con bướm đực nhận được tín hiệu, nó quay hướng, bay lại gần. Không kiểm tra, không nghi ngờ. Nó tiếp tục tiến lại, từng chút một, cho đến khi khoảng cách đủ gần. Và ngay lúc đó, sợi tơ vung ra. Không có rượt đuổi, chỉ là con bướm tin thứ mà nó luôn tin. Nhưng lần này, tín hiệu đó đã bị giả mạo. Nhưng không phải mọi hành vi đều cần suy nghĩ. Một số phản ứng xảy ra ngay lập tức. Ở nhiều loài chim nhỏ, chỉ cần một chuyển động rất nhẹ, giống côn trùng, là đủ để chúng lao tới. Không kiểm tra, không do dự. Và đó là thứ bị khai thác. Rắn lục đuôi nhện nằm yên giữa đá. Toàn bộ cơ thể gần như không di chuyển, chỉ có phần đuôi. Cái đuôi đó giật nhẹ, dừng lại, rồi giật tiếp, không đều. Giống hệt một con nhện thật. Từ trên cao, con chim không thấy con rắn, nó chỉ thấy một con mồi. Và nó lao xuống. Chỉ khi khoảng cách đủ gần, con rắn mới tấn công. Không rượt đuổi, chỉ một phản xạ quen thuộc, bị đặt sai chỗ. Nhưng không phải mọi khoảnh khắc đều là bản năng. Một số sinh vật hiểu cách để thao túng môi trường xung quanh. Như một con chim thông minh, nó nhận ra rằng nó có thể sử dụng vật thể làm công cụ để dụ kẻ khác. Bên mặt hồ yên tĩnh, một con chim đứng trên bờ, nhìn xuống mặt nước. Nó thấy cá gần bề mặt. Thay vì lao xuống ngay, nó cẩn thận thả một mẩu bánh mì nhỏ. Cá tò mò tiến đến, không hề biết rằng đó là cái bẫy. Khi cá tiến lại gần, khoảng cách vừa đủ, chim chộp ngay con mồi. Khác với pheromone hay phản xạ tự nhiên, đây là hành vi có học hỏi và ý đồ. Nó biết rằng một vật thể có thể thay đổi quyết định của sinh vật khác. Hiệu suất có thể thấp hơn những chiến thuật bản năng, nhưng bù lại, trí tuệ cho phép nó mở rộng phạm vi, thu hút những con mồi cảnh giác và đôi khi tạo ra những cú săn bất ngờ, khiến người quan sát cũng phải kinh ngạc. Ở vùng biển sâu, gần như không có ánh sáng, mọi thứ đều mờ nhạt.
Con mồi hầu như không nhìn rõ xung quanh, chỉ khi có thứ gì đó phát sáng, nó mới chú ý. Cá cần câu lợi dụng điều đó, nó có một cái cần nhỏ phát sáng, lắc nhẹ trước miệng, nhìn từ xa, giống như một con mồi nhỏ đang bơi. Khi một con cá đi ngang nhìn thấy ánh sáng, nó không chắc đó là gì, nhưng trong bóng tối, đó là thứ duy nhất có vẻ giống thức ăn. Nó bơi lại gần, chậm thôi, từng chút một, cho đến khi đủ gần. Và ngay lúc đó, nó bị nuốt chửng. Không phải vì nó bị lừa hoàn toàn, mà vì trong bóng tối, nó không có đủ thông tin để phân biệt. Nhưng dụ không phải lúc nào cũng là kéo con mồi lại gần. Đôi khi, nó chỉ là tạo ra một tình huống, nơi con mồi không còn lựa chọn đúng. Và kiến sư tử làm điều đó bằng cách thay đổi môi trường. Nó không đi săn, nó đào một hố cắt hình phễu, với bề mặt rời và dốc. Một con kiến đi ngang, trượt chân. Nó cố leo lên, cát sụp xuống, mỗi lần cố thoát lại khiến nó rơi sâu hơn. Ở đây không có mồi giả, không có tín hiệu. Nhưng cái bẫy đã được đặt sẵn trong chính mặt đất. Và khi bước sai một lần, phần còn lại gần như đã được định sẵn. Khi đặt tất cả những chiến lược này cạnh nhau, một điều trở nên rõ ràng. Kẻ săn mồi không chỉ săn con mồi, chúng săn cách con mồi phản ứng. Khi con mồi tin vào mùi, mùi bị giả. Khi nó phản xạ bị lợi dụng. Khi nó cố nhận diện, thứ nó thấy đã bị thay thế. Và khi nó di chuyển, môi trường đã được chuẩn bị sẵn. Ở mỗi bước, kẻ săn mồi không cần nhanh hơn, chúng chỉ cần đi trước, một bước nhỏ. Và khi điều đó xảy ra, kết quả đã được quyết định từ trước khi cuộc săn bắt đầu. Vậy con mồi thực sự thua ở đâu? Ở tốc độ, ở phản xạ, hay ở chính cách nó đưa ra quyết định? Đây là cách săn hiệu quả hơn, hay chỉ là cách khiến sai lầm gần như không thể tránh? Và chiến thuật dụ không chỉ tồn tại trong săn mồi. Ở đáy biển, một con cá nóc đực đang làm điều hoàn toàn khác. Nó không săn, nó xây. Những vòng tròn và đường rãnh trên cát lan rộng xung quanh nó, dòng nước đi qua, làm cát chuyển động nhẹ, tạo thành những hoa văn rõ ràng. Khi con cái bơi ngang, nó nhìn thấy, chậm lại rồi tiến lại gần. Nó quan sát, lựa chọn ngay trên hoa văn đó, và đó là lúc việc sinh sản xảy ra. Ở đây không có con mồi, nhưng nguyên tắc vẫn giống nhau, không cần rượt đuổi, không cần ép buộc. Chỉ cần tạo ra một thứ, khiến đối phương tự đến gần và tự đưa ra lựa chọn. Chiến thuật dụ không chỉ giúp bắt được con mồi, trong trường hợp này, nó còn quyết định ai sẽ được chọn để sinh sản. Trong tự nhiên, có lẽ điều quyết định không phải là nhanh hay mạnh, mà là ai mắc sai lầm trước. Nhưng khi con mồi bước vào bẫy, liệu nó thực sự bị lừa, hay chỉ đang làm điều hợp lý nhất trong hoàn cảnh của nó? Và nếu đặt vào tình huống đó, khi chỉ có một tín hiệu xuất hiện giữa bóng tối, bạn sẽ quay đi hay cũng sẽ tiến lại gần?